chọn người mình thương hay người thương mình. Người thương mình nguyện sẽ ăn cùng mình bữa cơm dù đạm bạc. Người thương mình là thương đến cùng, dù nhan sắc mình không còn vẹn nguyên như ngày trẻ. Người thương mình mới là người nguyện ở cùng mình đến cuối cùng, dù bản thân thành công hay thất bại. Người thương mình mới là người không lấy khoảng cách làm thước đo cho tình cảm, mà là động lực để thương nhớ nhau hơn mỗi ngày. Người thương mình là người âm thầm theo dõi mình, vui một mình khi thấy ta vui, nhưng khi ta trắc trở là lời hỏi hàng ngày tức khắc. Người thương mình sẽ không lấy bất cứ lý do gì để ta phải một mình. Yêu thì hữu hạn, nhưng thương mới là cả một đời. Bỏ lỡ một tình yêu này, có thể ta sẽ có tình yêu khác, nhưng bỏ lỡ một người thương ta là bỏ lỡ cả một đời người.